UYên và nhóm phóng viên Vietv xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày 2 tháng 12 năm 2020. Nhóm phóng viên Vietv đang có mặt tại văn phòng của Santa Clara County để tham dự buổi họp báo công bố về tình hình phân bổ vaccine. Và ngay bây giờ xin kính mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh do nhóm phóng viên chúng tôi ghi nhận được từ buổi họp báo hôm nay. So the County of Santa Clara is preparing for when the vaccine is ready for everybody. We are preparing cold storage facilities at various hospitals throughout the county. And while we haven't determined what amounts we will receive from the state and the federal government, we are going to be ready for when that shipment comes so we can safely secure it and distribute it to the residents in Santa Clara County. Phóng viên các báo đài địa phương đến tham dự và đã đưa ra nhiều câu hỏi xoay quanh kế hoạch phân bổ vaccine trong thời gian sắp tới. Những người đến và đi xa hơn 150 dặm khi trở vào quận hạt Santa Clara phải tự cách ly 14 ngày. Can you tell me when you anticipate that a vaccine will be available for children? And once it is, do you think that there will be a mandate that school-age kids must have it before returning to school? The question was about vaccine availability for children and whether or not there will be a mandate for children to have that vaccine before returning to school. At this point in time, I can only say it's just too early for us to tell. The results of the clinical trials are still underway, still being evaluated, at this point in time, children would not be most likely in the phase 1A highest priority population, which includes healthcare workers and those who are living in congregate long-term care facilities. While there might be a few children in that population, the vast majority are not going to be children. So our current focus right now is around that first priority population. We arrive at 150 miles as the radius. And the second question was, is there a plan for step-up enforcement if the current situation is not adequate. And whether you might change to 150 miles. And whether the 150 miles may change. The 150 miles was arrived at trying to come up with an appropriate area that would account for the fact that there are a lot of people who travel for work on a regular basis or live and work across county borders within a few hours of Santa Clara County, but wanting to ensure that folks who where there's significant surge in cases, such as from Southern California, such as from other parts of the United States, people may be coming in by air or from long distance travel, would be subject to the quarantine. And so the 150 pretty much covers that sweet spot between the two in a clear, demarcated manner. We of course will be always examining, as we have with our other directives, their efficacy, but also whether updates need to be made. We've done that throughout the course of the pandemic with every single subject matter and area, and this will be one of them. And we'll also continue to look at what's happening elsewhere in the state, what's happening elsewhere in the United States, and what's happening, of course, locally with our cases in the surge. And finally, with respect to enforcement, we continue to evolve that program. We absolutely encourage people, if they have concerns about this or any of the health orders, to bring those to our attention at sccovidconcerns.org. And we do follow up on those. And that program continues to expand in an effort to really promote across the board adherence with these really important and critical safety precautions. Hôm nay, quận hạt Santa Clara đã đưa ra một buổi họp báo để công bố kế hoạch phân bổ vaccine. Theo đó nêu chi tiết về việc quản lý vaccine, cộng đồng có thể nhận vaccine bằng cách nào và cách phân phối vaccine COVID-19 như thế nào sau khi quận hạt nhận được vaccine từ tiểu bang California. Số lượng vaccine ban đầu được đưa xuống sẽ có hạn, thì giống như những quận hạt khác, quận hạt Santa Clara sẽ tuân theo chỉ thị của quốc gia. Đầu tiên sẽ phân bố thuốc chủng ngừa cho các nhân viên y tế ở tuyến đầu, vì những nhân viên này là những người có nguy cơ cao nhất nhiễm COVID-19. Chính phủ liên bang cũng có những ưu tiên về việc phân bổ thuốc chủng ngừa cùng với những hướng dẫn bổ sung của chính quyền liên bang. Việc phân bổ thuốc chủng ngừa mà quận hạt nhận được từ tiểu bang sẽ có 2 phần chính, thì quận hạt sẽ nhận những liều thuốc trực tiếp từ các viện bào chế và cung cấp những cái liều thuốc này cho các cơ sở y tế và những địa điểm được quận hạt điều hành.
Thứ hai là các cơ sở chăm sóc y tế khác sẽ được nhận những liều thuốc chủng ngừa này trực tiếp từ các viện bào chế theo chỉ thị của quận hạt. Những liều thuốc chủng ngừa này đòi hỏi cần phải có những cách bảo quản thích hợp, ví dụ như là phải để ở cái nhiệt độ lạnh như thế nào đó để có thể thuốc chủng ngừa này được bảo đảm cái chất lượng cao nhất. Thành ra là những cái cơ sở nào được phép có thuốc chủng ngừa, bảo quản thuốc chủng ngừa và việc phân bổ thuốc chủng ngừa cho cộng đồng, điều này sẽ được quận hạt kiểm tra và chỉ định. Các tổ chức khác có cơ sở ở trong quận hạt, chẳng hạn như các cơ quan chính phủ liên bang hoặc là các hệ thống chăm sóc sức khỏe lớn cũng có thể được chính phủ liên bang hoặc là bang California phân bố thuốc chủng ngừa trực tiếp. Kính thưa quý vị, sau tuần lễ Thanksgiving, chúng tôi đã nhận được những dữ liệu về những con số nhiễm COVID-19 và số lượng nhập viện tăng mạnh. Những bệnh viện bình thường phục vụ cộng đồng ở phía nam của quận hạt và những cộng đồng ở East San Jose đã không còn đủ giường bệnh cho những trường hợp bị bệnh nặng nữa. Chúng ta chỉ còn có 10 giường bệnh cho những giường bệnh chăm sóc đặc biệt mà thôi. Vào ngày 1 tháng 12 năm 2020 là mới vào ngày hôm qua thì chúng tôi có thống kê là 287 bệnh nhân đang phải nằm viện, trong đó có 50 trường hợp là nằm viện mới. Đó là lý do tại sao chúng tôi đã đưa ra một chỉ thị bắt buộc phải cách ly dành cho những cư dân đang sinh sống và làm việc tại quận hạt Santa Clara, đi ra khỏi quận hạt 150 dặm và trở về thì quý vị phải cách ly trong vòng 14 ngày. Thêm vào đó thì những khách hàng đi vào quận hạt Santa Clara, quý vị cũng phải cách ly 14 ngày. Đây là chỉ thị bắt buộc của quận hạt Santa Clara. Chúng tôi cũng có những trường hợp miễn và những cái quy định cụ thể nằm trong chỉ thị này. Quý vị có thể tìm cái chỉ thị này trên trang mạng của Sở Y tế Công cộng quận hạt Santa Clara với nhiều ngôn ngữ khác nhau, và nếu như quý vị muốn tìm được tiếng Việt thì quý vị hãy vào trang mạng www.scc.gov.org/CV19-Việt. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn và cũng mong là quý vị sẽ cùng chúng tôi hợp tác với chúng tôi thực hiện những cái chỉ thị được đưa ra để chúng ta có thể ngăn chặn được cái sự lây lan của coronavirus. Kính thưa quý vị, vừa rồi là một số hình ảnh trong buổi họp báo tại quận hạt Santa Clara về vấn đề vaccine trong thời gian sắp tới. Đây là một tín hiệu đáng mừng và hy vọng sẽ giúp chúng ta sớm đẩy lùi đại dịch Covid-19. UYên Nhi tường trình từ thành phố San Jose, tiểu bang California. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình phóng sự kỳ sau.